Xin chào các bạn, hôm nay là Bách Hóa Hải Minh giới thiệu mình chế một chiếc máy nén khí. Cái máy này là dựa theo một số anh em ở trên mạng vẫn chế. Cái máy nén khí này thì mình chạy bằng lốc. Đấy, ở bên Tây thì người ta cũng hay, bên nước ngoài thì người ta cũng làm bằng cái máy này, thì mình bắt chước thôi. Thì đây cái máy này là mình ráp lại hết tất cả rồi cho anh em xem. Đây, cho mọi người xem, có thể đóng góp ý kiến. Thì cái máy này gồm có mấy thành phần quan trọng này. Cái bình hơi này, cái bình hơi này thì mình mua cái bình hơi xịn. Bình hơi này của máy Iwanta, là của Nhật Hanoi đấy. Cái máy này là mình mua bình này nó chắc nó khoảng tầm độ khoảng 30 lít, bình xịn của Nhật. Trong cái máy mà máy màu hình vuông là máy chắc là nén trục vít hoặc là máy nén cách âm của Nhật, là mình mua lại. Cái bình này mất 1 triệu bạc, hơn 1 triệu thì triệu mấy chục cả tiền phí ship. Và thứ hai là cái máy, cái lốc này là cái lốc điều hòa, con này là 12.000 BTU. Đấy, mình mua là khoảng tầm 900.000 cả phí ship 900.000. Một số cái phụ kiện nữa thì là liên quan đến cái máy này. 4 cái bánh này và công hàn, 4 cái bánh này 80.000 công hàn, mất độ 120.000. Bộ đèn, bộ đồng hồ này, mấy cái xả. Bộ này thì khoan 1 chiều, đồng hồ xả khoan 1 chiều này, dơ le tự động ngắt này, 12 cái đầu cút lối này, thứ này. Cái vụ này nó mất tầm khoảng 350, 350.000. Nhưng mà trên thực tế thì mình mới làm cái máy này, thành ra là mình cứ bị mua đi rồi lại chỉnh sửa mãi. Thì cái riêng cái vụ phụ kiện ngoài này là mình mất được khoảng tầm 700.000. Ví dụ như mua những cái cút nối đi nối lại này, bỏ rất là nhiều cút chế các loại, cuối cùng là hợp lý nhất. Thậm chí đây cả cái này, cả cái dây này để nối vào máy nén này. Đấy, nhưng mà sao bỏ, cuối cùng là nối bằng cái này, nối bằng dây mềm này là vẫn là chuẩn nhất, khoa học và tiết kiệm nhất. Đấy, trong các loại. Thì cách nối thì các bạn, nếu mà các bạn nào làm máy nén thì cũng đã hình dung rồi. Ở đây là có đầu dưới là cái van xả đáy. Thì cái máy này của mình là người ta tích hợp sẵn rồi, mình chỉ việc lắp ráp vào thôi. Mình mua tại sao mình mua cái máy này cho nó an toàn. Mình mua cái máy nó ấy sẵn rồi, an toàn, chứ không mình không muốn chế theo kiểu là bình cứu hỏa hay là bình ga, chứ mình nó không an toàn, mất công thôi, chịu đắt tí. Nhưng mà cái này để là mình dùng, chủ yếu là mình dùng mình nó êm, nó có một cái ưu điểm là nó êm, rất là êm. Đây. Thì đây mình nối tách biệt cái bộ cụm đồng hồ này ra, bởi vì đây cái con máy này nó lại thừa cái dây này, ăn thừa một cái đầu này, thì thành ra là mình chế luôn cái bộ này vào đây, cái đồng hồ này. Còn đây là cái van 1 chiều xuống, đây là dây dẫn này, dây dẫn này này. Đấy, cũng vòng, gọi là dây nó dài quá thì mình vòng tròn này, bằng cái chất này cũng để cho dầu nhớt nó ở trong đây, dầu nhớt ở trong đây nó đỡ ra nhiều, đến đây nó nặng. Thì đây rắc co, trên cái vụ này nó mất 60.000 đập cái này. Đấy, đập cái đầu này. Còn đây là nối từ máy nén sang hàn, nối sang. Đấy, có một ông em đến ông hàn cho. Máy nén thì mua sẵn, nó đang hàn rỉ cho mình, vừa rồi mình phun. Đây là sơn đen mình phun lại. Đấy. Đấy, con này bắt vít ra chợ mua mấy nghìn cái, hàng sạc mua mấy nghìn cái. Đây mình bắt có 2 chân kia mình gắn rồi, nhưng mà 2 chân này rất là vững rồi. Nó ok, không có gì cả. Tụ đây, còn đi theo máy đây rồi. Đấy, thế tổng cộng cái vụ này của mình là giá thành nó mất độ hơn 2 triệu. Đấy, đến giờ phút này nó mất độ tầm 2,7 triệu, còn đắt hơn cả cái máy mới. Nhưng mà thôi, mình làm ra tự mình làm cả nó vui.
Cái bộ phận này là cái bộ phận lọc ẩm. Đấy, này lọc ẩm, này hơi nước vào thì đây mình đi qua cái bộ lọc. Có cái bộ này thì nó hơi bí, máy nén nó lại hơi bị bí tí, nhưng mà thôi chấp nhận. Đó, còn ở đây thì đây gọi là một cái bằng bẫy dầu một tí thôi, nhưng mà nó cũng chẳng có quá tác dụng lắm. Ở đây là cái van, từ cái van thổi đây có một cái van, có một cái đường ra, đường này để nối với cái dơ le. Đây, nối với cái dơ le nó sẽ phun, nó sẽ lên đây. Và cái dơ le tự ngắt đây thì nó sẽ đẩy cái nhiệt độ hơn áp suất hơn 8 cân, 8 cân chính xác là 8 cân nữa. Thì nó sẽ đẩy nhân lên cái thì nó sẽ mở cái ma vít ở trong này ra. Mở cái ma vít trong này ra thì nó sẽ ngắt điện. Đấy, còn khi nó trôi xuống, khi mình dùng đồng hồ nó xuống cái thì nó lại xuống khoảng 6 cân thì nó lại đóng lại. Đấy, con này, nhưng mà con này căn bản mình mới mua, mới làm lần đầu, nên con này mình làm test ốc nó bị tuột này. Giờ nó không còn được chuẩn nữa, nó hơn 8 cân nó ngắt, nhưng mà đến lúc nó lùi xuống 6 cân, thậm chí 4 cân nó chưa vào, bởi vì cái này mình bị tuột. Đấy, anh em mua nên mình phải vít dây này, nhưng anh em mình chưa muốn thay cái mới, anh em làm thì cũng để ý cẩn thận, xoáy chỗ này nó hơi yếu, vì cái đây nó làm thiết kế bọn tàu nó làm hơi yếu. Một cái nữa là lúc mình vít thì mình chú ý đây, mặc dù mình là gen, mặc dù là cũng đầy đủ theo đúng bài bản, nhưng mà nó vẫn hở, vẫn không tránh được, những áp nó lớn vẫn xì một tí này. Mình đây, bởi vì những cái đồ này là đồ toàn mua Việt Nam, Trung Quốc, nên thành ra nó cũng không được chuẩn, nó không như đồ Nhật. Những đồ Nhật, những con này của mình này, đấy, Nhật nguyên bản của nó rất là khít luôn, không có gì cả. Đấy, đây những cái gen mình mua ngoài, cái gen này nó lông như thế này thôi, đâm ra là hình như là nó vẫn hở một tí. Đây thế gen nó làm nó chưa được chuẩn, nó không phải gen mịn, nó làm nó vẫn chưa được chuẩn. Mặc dù mình băng keo dán rồi, nhưng nó dán rất nhiều lần rồi đấy, nhưng vẫn bị. Đấy, khả năng của cho silicon vào thì bây giờ nó mới hết được. Đấy là một vài cái lưu ý để anh em khi làm nắp. Có cách đấu thì nó tụ thì mình thôi, mình mù màu thì mình cứ mua cái nó có sẵn chỉ 2 đầu ra thôi, là mình thế là mình làm, là mình nối ống dây nguồn vào đây là mình chạy thôi. Nguồn thì đây bắt đây nó có quy tắc rồi, bắt một đầu đây nối ra đây nó có hai đường dây, đây phải tháo đây. Đây, một tay quay camera, một tay làm nó chưa được. Đây cũng đã như cái bắt này nó cũng dễ, như giống cả đây, từ lốc máy đây, từ lốc này, từ dây của lốc này. Đó, anh em cho 2 cái đầu dây, em này lốc này, anh em cho 2 cái đầu dây vào. Đấy, vào vít này, đấy thì anh em cứ cho nó vào thôi, xoáy cái nới này ra, này đút cho vào đây là được. Còn bên kia từ nguồn vào, đấy, bên đây là dây từ nguồn vào anh cho 2 đầu đây, thì đến lúc nó bị nâng cái này lên không, nguyên lý của nó này. Đấy, khi nó đóng cái này là được. Đóng cái này nó mở ra cái này nó ngắt, đúng không? Rất là dễ, khi mua về là tự mình sẽ hình dung ra được thôi. Đây, mình đóng lại. Cái con này của mình thì nó cái đầu van kia nó mình dùng mấy lần không, nó bị nó kém rồi. Đồ tàu này nó không ổn lắm, thực ra không an tâm lắm. Giờ kiếm cái Nhật thì ngon, kiếm cái dây của Nhật nhưng không có. Mà 2 con này cũng tàu đẻo, cũng không tin tưởng lắm. Hiện tại mà nó áp là chỉ 8 cân. Nhà chuyên bán những đồ máy nén các thứ, đồ Nhật rất là nhiều. Cả máy nén của Nhật Inverter lên đến 32 cân, 25 cân. Đó. Nhưng mà đây mình muốn chế một cái con này là mình dùng, bởi vì con này nó rất là êm, bằng máy nén bằng lốc của máy điều hòa con 12.000 BTU này. Đấy, nó rất là êm, Bây giờ mình sẽ test thử cho anh em xem. Đây, test thử cho anh em xem, bây giờ test thử đây. Mình sẽ bấm giờ, con này nó khoảng tầm hơn 3 phút, gần 4 phút thì nó đã đẩy cái bình này. Mua cứ đây đấy, bình này mua là mất 4.000,
anh em bảo 40 lít nhưng mà chắc mình nghĩ không đến, khoảng 35 lít thôi, 35 lít. Trong nó to hơn mình ly rất nhiều, mình nghĩ là tầm 35 lít. Đây. Mình sẽ bấm giờ cho các bạn xem. Không này, bấm giờ xem bao nhiêu nó đầy. Bấm điện nó không. Đây. Đây, bắt đầu chạy. Khi nào đầy thì mình sẽ ngừng. Máy rất êm. Đấy, các bạn thấy nó chỉ tí đây, hầu như nó không nghe tiếng gì. Nói chung là nó như cái lốc cái đạnh máy điều hòa. Con này tại sao mình dùng máy điều hòa, một số anh em là dùng cái máy cái lốc của tủ lạnh, cái lốc tủ lạnh công suất nó nhỏ. Thế mình giảm hẳn cái lốc điều hòa thì 12.000 BTU, có con nào 18 nghìn là 24.000 nó vào khỏe, nó vẫn là khỏe. Đấy, con này là 12.000. Đây, 54 giây 56 ấy. Đấy, 1 phút đây được 2 cân mấy rồi, gần 3 cân, nó lên là 2,5 cân, 26 để nó đang lên tiếp. Đấy. Rất là êm. Con này nó có một cái ưu điểm êm, tại vì thích nó êm chế. Các bạn lưu ý là cái này rất là quan trọng này, không, nó an toàn. An toàn là ở cái này. Đấy, nước phải sơ suất cái thì nó lổ cái mệt lắm. Đây, bao giờ phải có một cái van nữa, van an toàn. Nếu cẩn thận làm 2 cái van cho nó chắc. Có vấn đề gì mình không có sợ. Nó an toàn tuyệt đối. Còn đây là bình của Nhật rồi, bình của Nhật bãi rồi, mình an tâm tuyệt đối rồi, không phải như là một số anh em chế bằng cái bình cứu hỏa thì nó rẻ. Không như là mà cứu bình cứu hỏa nó rất là rẻ. Bình cứu hỏa hay là bình ga thì nó chỉ có 100-200 nghìn. Cược cái vỏ đi có 300.000, mua mình về mình chế cháo thứ ở truyền công mình không thích, mình làm cái này. Đấy, để em xem. Đây mình quay thực tế rồi, nó được 2 phút rồi. 208. Đây đến 5 cân. Đấy. Để chính xác nó khoảng, mình đo nó khoảng gần 4 phút nó đầy. Đây là mình lắp. Tay nào là một tay nắp nó cũng không được chuẩn. Còn thế nữa. Một tay quay camera một tay đó. Đó, anh em nhìn hình thức của con máy này. Tự chế, máy này mình tự chế. Đấy, bên kia mình bắt 2 cái vít, cho nên bên đây mình buộc cái thép cho nó vui thôi. Bên này không cần buộc được. Đây nhá, để mình cách xa, đứng cách xa là khoảng 1 mét thôi, không có ra cái gì. Con này hiện nay mình nghĩ nó đang bị xì, nó vẫn đang bị xì này. Đấy, vẫn đang bị xì này. Nó bắt các kiểu không bị xì. Đấy, 3 phút 37 giây này chưa thấy đầy. Khoảng 4 phút. Đây, đấy, lên 8 cân nữa. Đấy, 8 cân rồi. Đấy, 8 cân thì đúng 4 phút đấy. Đây, máy cho đơ này. Đấy, 4 phút nhé.
4 phút lên 8 cân để ngắt. Nói chung là 4 phút là cũng được, cũng chấp nhận được, không vấn đề gì lắm, chấp nhận được cái việc này. Mình giữ camera để bố cắm cái này đấy. Mình quay camera này. Đây gọi là tháo cho anh em xem mà mình lắp cái ấy này áp tốc cao thì rồi, ok. Đây